Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Dù mới phát sóng được một thời gian ngắn, nhưng Trảm Thần 3D đã thu hút khán giả ngay từ những tập đầu tiên bởi nội dung lôi cuốn và đồ họa đỉnh cao. Không chỉ vậy, độ hot của bộ phim luôn nằm trong top hoạt hình 3D Trung Quốc hay nhất khi vừa ra mắt đã cho thấy đây là một bộ siêu phẩm đáng để chúng ta theo dõi. Và góp phần tạo nên thành công của bộ 3D này phải kể đến là hình tượng nam chính Lâm Thất Dạ. Không phải ngẫu nhiên khi vừa xuất hiện mà hai mắt hắn lại bị mù. Cùng với đó, thân phận thật sự của Lâm Thất Dạ và những người thân xung quanh hắn cũng chẳng phải tầm thường. Ngoài ra, những vị đại năng trong bệnh viện tâm thần là ai, họ mạnh mẽ đến nhường nào? Trong video này, mình sẽ tiết lộ cho các bạn những bí mật động trời mà chắc chắn ai không coi sẽ phải hối hận. Đầu tiên, phải quay trở lại mốc thời gian khi Lâm Thất Dạ 7 tuổi, khi hắn nhìn lên bầu trời đã nhắm thẳng vào Trí Thiên Sứ Michael trấn giữ mặt trăng. Chính vì vậy, Michael đã ban cho hắn thần khư phàm trần thần vực. Năng lực thật sự của thần khư này đó chính là tạo ra kỳ tích trong một không gian nhất định tùy thuộc vào khả năng của người thi triển. Tuy nhiên, cái giá phải trả cho skill này cũng cực đắt. Bởi khi ấy, thành phố Thương Nam nơi Lâm Thất Dạ sinh sống bị cấm vật 008 là oán linh thất bà ra tay hủy diệt. Lúc bấy giờ, Lâm Thất Dạ vẫn còn nhỏ, sau khi có được thần lực của thiên sứ Michael đã lợi dụng đặc tính kỳ tích của phàm trần thần vực trong thế giới tinh thần để tái tạo lại toàn bộ thành phố Thương Nam. Đồng thời, hắn cũng hồi sinh những cư dân Thương Nam vốn nên bị xóa sổ. Điều này đã khiến Lâm Thất Dạ bị mù suốt 10 năm do sử dụng thần lực quá tải. Tuy nhiên, trong thời gian bị mù, Lâm Thất Dạ dần phát hiện bản thân có thể dùng tinh thần lực cảm nhận sự vật trong phạm vi 10 mét xung quanh. Đây cũng là quãng thời gian hạnh phúc nhất khi hắn sống cùng với dì và em họ Dương Tấn. Ngoài ra, trong gia đình nhỏ của cậu còn nuôi một con cún vô cùng láu cá. Tưởng chừng như tất cả đều bình thường, nhưng sự thật lại không phải như vậy. Cậu em họ luôn đứng về phía Thất Dạ cũng như yêu thương và đồng cảm với anh mình, thật ra lại chính là thần đại hạ Dương Tiễn. Chưa dừng lại ở đó, Tiểu Hắc cũng không phải là một con pet tầm thường mà thân phận thật sự của nó là thần thú đại hạ, được người đời gọi với cái tên Thạch Huyền. Tiếp theo đây, mình sẽ tiết lộ cho các bạn bí ẩn đằng sau bệnh viện tâm thần. Đây là nơi ở của 6 vị thần minh đến từ các hệ thống thần thoại khác nhau. Người đầu tiên đã xuất hiện được gọi là Nyx. Bà là một trong 5 vị thần sáng tạo nguyên thủy trong thần thoại Hy Lạp cổ đại, người đạt đến cảnh giới trí cao thần cảnh. Nyx đã đạt được thần vị là nữ thần bóng đêm nên thần khư mà bà sở hữu còn được gọi là thần khư trí ám. Tuy nhiên, nữ thần xinh đẹp này lại mắc căn bệnh hoang tưởng, nhìn bất cứ ai cũng nhận là người thân của mình. Tiếp đến bệnh nhân thứ hai trong bệnh viện tâm thần của Lâm Thất Dạ là Merlin. Người đàn ông này là pháp sư huyền thoại trong thần thoại của Vương quốc Anh. Vị thần này tượng trưng cho ma thuật và trí tuệ. Y cũng đạt đến cảnh giới trí cao thần cảnh và sở hữu huyễn ma thần khư. Có điều, vị thần ma thuật này lại bị mắc căn bệnh rối loạn nhân cách. Khi mà Y khám phá ra sự thật của thế giới thì sẽ nghi ngờ chính bản thân mình. Kế đến, người thứ ba là Bragi, con trai thứ 9 của Odin, thần thơ ca và âm nhạc, hay còn được gọi là tân thần thanh xuân. Ông cũng là trí cao thần cảnh, sở hữu bí táng thần khư. Thế nhưng, Bragi lại mắc phải bệnh tương tư bởi cả hai vợ chồng đều là hai hùng một thể, cho nên không thể gặp nhau dẫn đến tương tư thành bệnh. Bệnh nhân thứ tư mình muốn nhắc đến trong video này là cái tên rất đỗi quen thuộc trong tuổi thơ của các bạn, đó chính là Tôn Ngộ Không, vị thần đến từ Đại Hạ. Cũng sở hữu trí cao thần cảnh như những người khác, Tề Thiên Đại Thánh được phong hiệu là đấu chiến thắng Phật và có cho mình đấu chiến thần khư. Có điều, vị đại năng này lại mắc bệnh tự kỷ, bởi vì sau khi chứng kiến sự ra đi thảm khốc của sư đệ mình mà bản thân bất lực không làm gì được, nên Tôn Ngộ Không đã phải gia nhập bệnh viện tâm thần của Lâm Thất Dạ. Tiếp theo, người thứ 5 mình sẽ tiết lộ cho các bạn ngay bây giờ là Gilgamesh. Thân phận của người đàn ông này là vị vua thứ 5 của Uruk, đồng thời cũng là bán thần trong thần thoại Sumer. Tại sao lại gọi là bán thần? Bởi vì ông sở hữu trí tuệ và sức mạnh siêu phàm của thần, nhưng bản thân lại là người và không có tuổi thọ của thần. Được người đời gọi với biệt danh Anh Hùng Vương, Gilgamesh sở hữu quân vương thần khư và đạt đến cảnh giới đỉnh phong chủ thần. Chính vì từng ra tay hạ sát thần cũng như là một vị vua ngạo mạn nên ông mắc một căn bệnh gọi là tự đại. Và cuối cùng, bệnh nhân thứ 6 trong bệnh viện tâm thần là Nyarlathotep, hay còn được gọi với cái tên hỗn độn. Nhận diện của nhân vật này không cố định mà biến hóa đa dạng. Y lấy thân phận giả mạo là thần sáng thế của giáo hội phương Tây Ylandel, nhưng thực chất lại là một trong tam trụ thần của Cthulhu Mythos. Thực lực của Nyarlathotep đã đạt đến cảnh giới đỉnh cấp trí cao thần cảnh. Điều đặc biệt là nhân vật này không hề mắc bệnh nhưng lại có năng lực thúc đẩy các bệnh nhân khác xuất viện. Thế nhưng, hắn ta không tự nhiên lại có mặt ở nơi này. Sau khi cướp lấy linh hồn của người khác để khôi phục sức mạnh, thì Nyarlathotep đã chiếm lấy thân xác của Lâm Thất Dạ và đoạt quyền kiểm soát bệnh viện tâm thần. Ngoài ra, còn rất nhiều bí mật khác mình chưa kịp tiết lộ. Các bạn ấn đăng ký kênh Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hữu ích nữa nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!